Hát của MU một lần nữa cho thấy kiểu gì ông cũng nói được khi được hỏi về cậu học trò Jadon Sancho. Rạng sáng ngày 2 tháng 5, Sancho gây sốt với màn trình diễn đỉnh cao trước PSG, có công rất lớn giúp Dortmund đánh bại đối thủ 1-0 ở lượt đi bán kết Champions League trên sân nhà Sino Iduna Park. Chứng kiến sự đánh hoa của Sancho trong màu áo Dortmund với cái tên MU và Ten Hag dĩ nhiên được nhắc đến nhiều nhất. Chính Ten Hag đã giày ải Sancho cấm anh bén mảng lên đội 1 của MU sau khi tranh cãi giữa hai người nổ ra hồi đầu mùa này. Đến tháng 1 năm nay, Sancho bị quỷ đỏ. Anh cắt đi, cắt ra đây đi. Đẩy sang Dortmund theo dạng mượn. Cắt nhiều phết đấy. Khi được hỏi về màn trình diễn của Sancho trước PSG, Ten Hag nói hôm qua Sancho đã chơi rất tốt. Cậu ấy là một cầu thủ giỏi. Hôm qua Sancho đã cho thấy lý do tại sao Man U mua cậu ấy. Sancho đã chứng minh cậu ấy đại diện cho một giá trị cao đối với MU và điều đó thật tốt. Tôi mừng cho Sancho, mừng cho màn trình diễn của cậu ấy và chúng ta hãy xem điều gì sẽ xảy ra trong tương lai. Và những lời của Ten Hag nói về Sancho cho thấy là vị huấn luyện viên này kiểu gì cũng nói được. Và rất nhiều cổ động viên của Manchester United cho rằng Ten Hag đã không biết cách dùng Sancho, thay vì nói cầu thủ này kém tài. Chưa bao giờ người ta thấy Sancho thi đấu hiệu quả đến vậy. Trong gần 3 năm khoác áo MU, song tại Dortmund, anh lại thể hiện được sự đáng sợ. Kể từ khi gia nhập Dortmund hồi tháng 1 năm nay, Sancho đã ra sân 17 lần trên mọi đấu trường, ghi 3 bàn và đã có cho mình 2 đường kiến tạo. Và khi được hỏi về liệu có tiếp tục cống hiến cho Dortmund mùa giải tới hay không, Sancho đã nói với các phóng viên là tôi thực sự không biết. Lúc này tôi chỉ tập trung vào hiện tại, không quan tâm những ý kiến bên lề. Và lúc này thì Sancho vẫn còn hợp đồng với MU